Trăng xanh Nam Mỹ đúng như cái tên của nó là loài trăng có màu xanh lá cây và sinh sống tại Nam Mỹ. Những con trăng xanh Nam Mỹ lớn nhất có thể dài tối đa khoảng 8 đến 9 mét. Rất lớn phải không ạ? Hãy cùng Hà Sirius tìm hiểu những sự thật thú vị về loài vật đáng sợ này nhé. Nếu bạn bắt gặp chúng trong tự nhiên, bạn sẽ nhanh chóng nhận thấy rằng loài trăng xanh này có màu của quả ô liu, xanh nâu hoặc xám lục. Những cái đốm hình quả trứng trên cơ thể chúng. Khi nói đến chiều dài của loài trăng xanh này thì vẫn còn rất nhiều tranh cãi. Một người bình thường sẽ không muốn ra ngoài và cố gắng kéo căng cơ thể của một con trăng xanh hoang dã trưởng thành vì nó có thể giết chết họ dễ dàng. Những nhà bảo tồn trong vườn bách thú và các nhà khoa học cho biết rằng việc kéo căng cơ thể của trăng cũng có khả năng gây ra nguy hiểm cho chúng. Trăng xanh Nam Mỹ sẽ đẻ con. Ở loài bò sát, việc đẻ trứng chiếm đa số. Tuy nhiên ở một số loài rắn, bao gồm cả trăng xanh Nam Mỹ và loài rắn sọc, chúng thực hiện phương thức noãn thai sinh để sinh sản. Về cơ bản, phương thức sinh sản như thế có nghĩa là con của những loài bò sát này nở ra từ những quả trứng, sau đó mới rời khỏi cơ thể mẹ của chúng. Mãi cho đến một thời điểm thích hợp, chúng sẽ thoát khỏi vỏ, trở thành những con non hoàn chỉnh. Một con trăng xanh Nam Mỹ cái khỏe mạnh có thể sinh ra hơn 30 con mỗi lứa. Trăng xanh Nam Mỹ có thể nhịn thở tới 10 phút trong một lần lặn. Như một món quà từ tạo hóa, loài trăng xanh này giống với cá sấu cũng có mắt và mũi của chúng nằm ở vị trí có thể lộ ra trên bề mặt nước. Thế cho nên những kẻ săn mồi lén lút và bán thủy sinh này đôi khi được gọi là những con trăng boa nước. Trăng xanh Nam Mỹ được biết đến là loài rắn nặng nhất nhưng không phải là dài nhất. Nhờ có thân hình khổng lồ, loài trăng xanh Nam Mỹ được xem là loài rắn khổng lồ nhất trên trái đất, trong khi loài trăng mắc lưới ở châu Á lại dài hơn một chút, mặc dù ốm hơn nhưng lại là loài dài nhất. Thật không may, từng đợt co thắt mạnh mẽ ở chúng khiến các phép đo khó chính xác. Tuy nhiên những con trăng xanh Nam Mỹ bự tráng thường có cân nặng hơn 90 kg, trong khi những con trăng mắc lưới lớn nhất có thể dài đến 7,6 mét. Như vậy một loài bự hơn, có một loài lại dài hơn. Không biết các chị em phụ nữ sẽ thích loài trăng nào hơn nhỉ? Loài gặm nhấm lớn nhất trái đất là món khoái khẩu của trăng xanh Nam Mỹ. Loài chuột lang có cân nặng lên đến 68 kg và là nguồn thức ăn phổ biến trong môi trường sống của loài trăng xanh Nam Mỹ ở Amazon. Giống với hầu hết các loài rắn, trăng xanh Nam Mỹ có 4 hàng răng ở hàm trên của chúng. Hầu hết cả 4 hàng răng hướng song song về phía sau giúp trăng có thể kẹp chặt con mồi và nuốt chửng toàn bộ con mồi. Hàm dưới có thêm 2 hàng góp phần hỗ trợ thêm cho chúng. Trăng xanh Nam Mỹ sẽ tạo ra quả cầu nhân giống khi sinh sản. Dù biết rằng sẽ có nguy cơ bị con cái ăn sống, nhưng một con đực si tình sẽ mặc kệ. Tối đa 12 con đực sẽ đến để ve vãn và quấn lấy một con cái cùng một lúc, chứ không phải là thay phiên nhau. Con đực nào may mắn đã loại bỏ được các đối thủ cạnh tranh của mình sang một bên thì có thể thực sự giao phối. Chúng sẽ để một chiếc nút giống như sáp vào bên trong lỗ huyệt của bạn tình, ngăn những con đực khác thụ tinh với bạn tình của chúng. Cũng ranh mãnh phết đấy ạ. Trăng xanh Nam Mỹ có ăn thịt người không? Các nhà khoa học chưa khẳng định được điều này. Hiện tại không có trường hợp nào được ghi nhận lại rằng một con anaconda xanh đã ăn thịt người cả. Với kích thước đáng sợ của nó, không nghi ngờ gì về việc chúng có thể giết và ăn thịt một người lớn. Hơn nữa, những kẻ săn mồi này còn có thể ăn cả một con hươu đuôi trắng nặng hơn 54 kg trong tự nhiên. Tuy nhiên, cho đến khi có báo cáo xác nhận chính thức được đưa ra, việc trăng Nam Mỹ ăn thịt người chỉ được xem là lý thuyết cảm tính mà thôi, trừ khi bạn hỏi kênh Discovery. Trong quá khứ, các nhà bảo vệ quyền động vật đã tỏ ra phẫn nộ sau một đoạn giới thiệu về chương trình có tên Ăn thịt sống lan truyền. Một cáo buộc cho rằng có một đoạn phim đã quay cảnh một nhà tự nhiên học tên là Paul Rosalie bị một con trăng xanh Nam Mỹ nuốt trọn. Rosalie, người đã mặc một bộ đồ phòng hộ để bảo vệ anh ta khi ra khỏi đường tiêu hóa của con trăng, cũng tuyên bố rằng không có điều gì có hại xảy ra với con trăng và chính anh ta cả. Nhưng các nhà động vật học không bị thuyết phục. Một chuyên gia về loài bò sát tên là Frank Indivilio đã nói rằng trò này sẽ không thể xảy ra với cái kết tốt đẹp được. Trong khi các nhà phê bình khác cũng chỉ ra rằng kênh Discovery này trước đây đã nhiều lần đánh lừa người xem bằng những cảnh quay giả mạo. Hy vọng rằng chúng ta sẽ sớm biết được sự thật. Thói quen ăn uống.
Khả năng ngụy trang cho bóng tối góp phần giúp loài trăng xanh Nam Mỹ không có nọc độc ẩn mình trước khi giết con mồi. Trăng xanh Nam Mỹ cũng ẩn mình trong những vùng nước tối tăm, âm u và chúng quấn quanh con mồi một cách mạnh mẽ vì chúng không sở hữu nọc độc như rắn. Trong khi nhiều người nghĩ rằng sự cuộn tròn này làm gãy xương và dẫn đến cái chết đau đớn cho con mồi. Tuy nhiên, các nghiên cứu mới đây cho thấy điều này là không chính xác. Thay vào đó, việc trăng giữ chặt con mồi sẽ ngăn máu lên não, khiến con mồi bất tỉnh. Nhưng vì trăng xanh Nam Mỹ thích ở dưới nước, chúng cũng thường vô tình dìm con mồi của mình đến chết. Trăng xanh Nam Mỹ tương tự như loài sư tử, chúng ở trên đỉnh của chuỗi thức ăn. Rất ít con vật có thể chống lại chúng, nhưng điều đó không có nghĩa là chúng không chết vì bị thương. Một con báo đốm Mỹ hoặc động vật lớn hơn có thể chống trả và sẽ gây ra những vết thương nghiêm trọng, hoặc thậm chí có thể thoát khỏi cái chết từ những con trăng xanh này bằng cách giết luôn con trăng. Trăng xanh Nam Mỹ sau mỗi bữa ăn có thể nhịn đói từ vài tuần đến vài tháng mà không cần ăn tiếp. Con cái đôi khi ăn con đực. Mùi giao phối mang lại điều tồi tệ nhất cho những con trăng đực rựa, và con cái có thể tức giận đến mức ăn thịt con đực trong quá trình này. Theo mình, rất có thể vì con đực không thể làm cho nó thỏa mãn, thế là ăn luôn cho bỏ ghét. Trăng xanh Nam Mỹ cũng di chuyển kiểu uốn lượn nghiêng. Mặc dù là loài rắn lớn nhất thế giới, nhưng đôi khi chúng sẽ bò theo kiểu uốn lượn nghiêng để có thể di chuyển nhanh hơn trong nước. Trăng xanh Nam Mỹ cực kỳ mạnh mẽ, chúng có thể cạnh tranh với bất kỳ loài động vật nào trên cạn và nhiều loài dưới nước. Những con trăng này thường không chủ tâm sang con người, nhưng nếu bạn đến quá gần, hãy chuẩn bị cho trận chiến sống còn của đời mình. Có kích thước khổng lồ và là những sát thủ dày dạn kinh nghiệm, nên một con người không thể sánh được với sức mạnh của trăng xanh Nam Mỹ, trừ khi chúng ta mang theo vũ khí. Nếu bạn nhìn thấy con rắn này ngoài tự nhiên, hãy đi hướng khác và rời khỏi đó ngay lập tức. Ngay cả khi chúng không khát máu người, thì điều này không có nghĩa là bạn nên đợi quanh đó để xem nó có muốn ăn bạn hay không. Mối nguy hiểm đối với các loài động vật khác. Trăng xanh Nam Mỹ là những kẻ săn mồi hàng đầu ở chính nơi chúng sinh sống. Mặc dù những con trăng xanh Nam Mỹ chưa trưởng thành và một số con trưởng thành có thể trở thành con mồi của những kẻ săn mồi khác. Con mồi của trăng xanh Nam Mỹ bao gồm hươu trưởng thành, chuột lang nước và cá sấu cai mang. Tất cả các động vật lớn theo đúng nghĩa của nó. Báo đốm Mỹ cũng có trong thực đơn của những con trăng xanh Nam Mỹ trưởng thành. Hai loài vật này thỉnh thoảng sẽ săn lẫn nhau. Việc con nào thắng có lẽ phần nào phụ thuộc vào kích thước của mỗi bên. Nói tóm lại, không có sinh vật nào sống cùng khu vực và môi trường sống với trăng xanh Nam Mỹ được an toàn trước sự tấn công của chúng. Các loài trăng Nam Mỹ khác, tức là những loài trăng nhỏ hơn, sẽ săn chim, động vật gặm nhấm, động vật có vú kích thước trung bình hoặc các sinh vật khác, và cũng có thể gây ra các mối đe dọa đối với thú nuôi khi có cơ hội. Dù những con rắn lớn này sống ở những khu vực không có con người hoặc vật nuôi lui tới, nhưng những con thú nuôi thực sự có thể là bữa ăn tiềm năng cho bất kỳ loài trăng anaconda nào. Mặc dù hiếm gặp, nhưng loài trăng Nam Mỹ Benny được biết đến là loài ăn thịt chó, mèo và gà. Làm thế nào để trăng xanh Nam Mỹ điều chỉnh nhiệt độ cơ thể của chúng? Khi trăng xanh Nam Mỹ muốn làm khô hoặc làm nóng cơ thể, chúng sẽ treo trên cành cây, thay đổi lượng da tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Nhờ đó chúng có thể kiểm soát và điều chỉnh được nhiệt độ cơ thể. Những kẻ săn trăng xanh Nam Mỹ. Khi trăng xanh Nam Mỹ vẫn còn nhỏ và tương đối nhỏ, nhiều loài động vật được xem là những kẻ thù có thể giết và ăn thịt chúng một cách dễ dàng. Trong số những kẻ săn mồi này, bạn có thể kể tên các loài động vật có vú, bò sát, chim và thậm chí cả các loài rắn khác. Khi nói đến trăng xanh Nam Mỹ trưởng thành, chúng được xem là những kẻ săn mồi hùng mạnh với rất ít kẻ thù. Tuy nhiên, những kẻ săn mồi hùng mạnh khác có thể chế ngự chúng, mặc dù chúng thường thích săn những loài khác hơn. Hai kẻ săn mồi là kẻ thù nguy hiểm tiềm tàng của trăng xanh Nam Mỹ là cá sấu cai mang, chủ yếu săn trăng xanh Nam Mỹ nhỏ, và báo đốm Mỹ, loài có thể săn trăng xanh Nam Mỹ lớn. Trên tất cả, tất nhiên là con người. Loài người không ngừng săn lùng anaconda, và đáng buồn cho trăng xanh Nam Mỹ khi chúng ta chính là kẻ thù nguy hiểm nhất của chúng. Phần cơ thể bí mật của trăng xanh Nam Mỹ là gì? Đây là phần cơ thể duy nhất của trăng xanh Nam Mỹ không có vảy, một chiếc lỗ mở ở phía sau của trăng xanh. Lỗ mở duy nhất cho đường ruột, sinh sản và tiết niệu, đó là lỗ huyệt.
Các tuyến của bộ phận cơ thể này phát ra một loại xạ hương có mùi cực kỳ hôi, thực sự có thể giết chết các sinh vật nhỏ. Một số nhà khoa học tin rằng chất độc này sẽ giúp chăn săn Nam Mỹ ngăn đỉa và các sinh vật nhỏ bám vào lỗ huyệt của nó. Chăn săn Nam Mỹ có thể là vật nuôi không? Chúng có thể bị săn bắt và bán làm vật nuôi, nhưng điều này rất hiếm. Rất ít người nhận chăn săn Nam Mỹ làm thú cưng bởi kích thước khổng lồ và bản tính hung dữ của chúng là một mối lo đáng ngại. Hơn nữa, chúng cũng cực kỳ khó bắt được. Chăn săn Nam Mỹ phản ứng như thế nào khi chiến đấu? Dù là loài rắn lớn nhất hành tinh, nhưng chăn săn Nam Mỹ không thích chiến đấu. Nếu phải đối đầu với kẻ thù, chúng thà chọn trốn chạy hơn là tấn công. Vì chăn săn Nam Mỹ thích ở gần hoặc trong các đầm lầy, sông hoặc hồ. Nước là lối thoát duy nhất của nó khi gặp nguy hiểm. Nó sẽ trượt xuống nước nhanh nhất có thể và lặn đi. Chúng ta có thể thấy là chúng rất ngại va chạm nhỉ? Tại sao con người lại săn chăn săn Nam Mỹ? Mọi người săn lùng chăn săn Nam Mỹ chủ yếu vì làn da xinh đẹp của chúng rất được ưa chuộng trong ngành công nghiệp thời trang. Tại sao chăn săn Nam Mỹ lại dễ bị tổn thương? Một trong những sự thật thú vị nhất về chăn săn Nam Mỹ liên quan đến chế độ ăn uống bao gồm những động vật lớn của chúng. Khi đối mặt với một con vật quá lớn như cá sấu cai mang hoặc chuột lang nước, cũng là lúc chăn săn Nam Mỹ phải đối mặt với nguy cơ rất lớn có thể dẫn đến thương tích hoặc thậm chí là tử vong. Tại sao có thể như thế được? Vì khi chăn săn Nam Mỹ tấn công một con vật to lớn, chúng sử dụng cơ thể của mình để quấn quanh con mồi. Và trong cuộc chiến đầy căng thẳng này, chăn săn Nam Mỹ cực kỳ dễ bị thương. Cá sấu cai mang có thể dễ dàng cắn nó trong lúc chiến đấu. Chuột lang nước cũng có thể cắn rất đau chứ không phải dạng vừa. Vì vậy, chăn săn Nam Mỹ thực ra cũng đang mạo hiểm tính mạng của mình khi săn mồi. Ok, vậy là những sự thật thú vị về loài chăn săn Nam Mỹ đã hết. Nếu các bạn yêu thích chủ đề động vật, đừng quên bấm đăng ký kênh Động vật Đại Chiến để tiếp tục theo dõi những video thú vị khác nhé. Xin chào.